Chào anh Đạt. Vâng, chào anh ạ. Vâng. Biết hôm nay French Kitchen có món gì đặc biệt để giới thiệu cả mọi người không anh? Vâng, nhân ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5 thì French Kitchen có giới thiệu đến quý vị tất cả quý vị các bạn hai món, đó là món gà tần thuốc bắc và cừu nướng sốt tiêu đỏ. Chắc chắn chắc chắn với hai món rất đặc biệt này thì The Warehouse sẽ giới thiệu cho các bạn hai cái chai rượu có thể vừa với cả hai món này. Và món đầu tiên Đạt muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn đó là món gà tần hạt sen. Món gà tần hạt sen ở trong này chúng ta gồm có các nguyên liệu như sau: có gà ác, hạt sen, gừng, củ sen, táo đỏ, nấm, hành khô, kỳ tử và đẳng sâm. Bên cạnh những cái nguyên liệu như thế này thì với những nguyên liệu mà đặc trưng của Việt Nam đó là chúng ta không thể quên đó là có nước mắm. Bí quyết của Đạt khi sơ chế là ngâm gà với riêu gạo trong vòng 5 đến 10 phút trước khi rửa lại gà thật sạch để loại bỏ tất cả những mùi hôi tanh của gà. Đạt sử dụng rất nhiều nguyên liệu có lợi cho sức khỏe như hạt sen, củ sen, kỳ tử, táo đỏ. Bạn có thể đun sôi nước cốt gà, đun liu riu trong vòng 10 phút rồi hầm trong 1 tiếng để thịt mềm và nước thơm ngọt hơn. Đừng quên nước mắm là nguyên liệu không thể thiếu trong món ăn này. Bạn nên thường xuyên hớt nước để nước súp thật trong và ngon. Mùi rất là thơm đúng không ạ? Vâng, em chào anh. Để kết hợp chai rượu với cả món ăn gá tần hạt sen này, The Warehouse xin giới thiệu với cả các bạn một chai rượu rất đặc biệt đến từ vùng Armagnac của nước Pháp. Đó là chai rượu Chateau Lobas Armagnac 1975, vintage rất đặc biệt đúng không ạ? Chai Chateau Lobas Armagnac 1975 này được làm từ 4 giống nho: Colombas, Folle Blanche, Uni Blanc và Baco. Đây là một chai rượu để các bạn có thể sử dụng vào dịp rất đặc biệt này, kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng đúng không ạ? Món ăn gá tần hạt sen nó hoàn thành ạ. Dạ vâng. Rất là hấp dẫn đúng không ạ? Đúng rồi. Chúng ta có thể dùng thử đúng không anh? Đúng rồi, chúng ta có thể dùng thử rồi. Cảm ơn anh ạ. Kết hợp với cả chai rượu Chateau Lobas 975 rất đặc biệt này để quý vị có những cái buổi nấu ăn cùng bạn bè và gia đình. Món tiếp theo tôi muốn giới thiệu đến quý vị các bạn đó là món cừu nướng với sốt tiêu đỏ Phú Quốc. Bước đầu tiên, bạn hãy băm nhuyễn hạt tiêu đen, tiêu đỏ, hạt dổi, hạt móc mật. Hỗn hợp này dùng để ướp thịt và cho sốt tiêu để thưởng thức sau cùng. Rải đều hỗn hợp ướp lên bề mặt thịt. Và đừng quên nguyên liệu truyền thống Việt Nam cho món rất Âu này, đó là ngũ vị hương và lá móc mật băm nhỏ. Tôi tiếp tục dùng lá móc mật khi nướng cừu để gia tăng cả hương lẫn vị. Bí quyết cho loại sốt đặc trưng kết hợp với thịt cừu tại Tuy Sun là kết hợp giữa ớt chuông đỏ, sốt cà chua, mật ong cùng hỗn hợp hạt tiêu, hạt dổi và hạt móc mật như đã dùng khi tẩm ướp. Món này rất là thành danh. Em đã hoàn thành rồi anh. Để kết hợp với món sườn cừu nướng ngũ vị này, chúng ta hôm nay sẽ giới thiệu chai rượu đó là chai rượu Bellingham Pinot Tech đến từ Nam Phi. Đây là chai rượu 100% làm từ nho Pinot Touch của vùng Stellenbosch. Chai rượu này có rất là nhiều mùi vị của hoa quả đỏ hay là mùi quả mận, rất nhiều vị của gia vị nữa, rất là cân bằng với cả món cừu này. Đây là món ăn của chúng ta đã hoàn thành. Rất là ngon mắt ạ. Dạ vâng, rất là chỉ là bắt mắt. Trong cái món ăn này thì mình sử dụng gia vị truyền thống của Việt Nam mình, gia vị Tây Bắc, đó là những nguyên liệu như hạt tiêu rừng, tiêu của Phú Quốc, tiêu đỏ Phú Quốc rất là nổi tiếng của Việt Nam. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có lá móc mật, cũng là một loại gia vị mà rất là đặc trưng của Việt Nam. Đấy. Để kết hợp vào những món ăn này thì hôm nay em đã làm lên một cái thành phẩm rất là ngon để em có thể mời anh, cũng như tôi muốn mời tất cả các quý vị và các bạn có thể làm ra được một món ăn này thật ngon, thật đầm ấm đến gửi đến gia đình chúng ta.